Thầy giáo này là một con mông cà già nhưng nỏ có răng. 300 năm trước thầy đớp mẹ rồi, 300 năm sau thầy đớp con. Thầy đớp lung tung nên tạo nên một bầy nữ sinh mông cà già xinh đẹp. Tiến sĩ Weiner lúc còn thanh niên đã yêu nàng Mary. Nhớ hồi đó là năm 1711 lúc mà Hà còn chưa sinh ra. Khi đang thủ thì yêu thương thì mặt trời lặn mất dạng khiến anh chàng mông cà già không thể kiềm chế bản thân trước mùi máu của bạn gái. Bản năng nổi dậy, anh ta cắn rồi uống máu khiến cô bạn gái còn chưa kịp lên tiên cùng anh đã bay lên bàn thờ ngồi chỏng chơ trên đó. Gia đình bạn gái đau buồn đến mức không cho phép anh ma đến đưa tiễn cô gái lần cuối cùng. Tuy nhiên, cải trang thành một tu sĩ, anh ta đã lẻn vào và đánh cắp chiếc vòng cổ của người yêu để làm kỷ niệm. Anh trai của cô gái bắt tận tay dây tận cánh, định bụng cho kẻ cắp kia một cọc gỗ vào tim nhưng đã thất bại vì anh ma quá mạnh. Thậm chí còn bị phản bùa mà ăn trọn cái cọc do mình ném ra. Điều kỳ lạ là sau khi bạn gái chết, cái răng nanh của anh chàng ma cà rồng không thể mọc dài thêm được nữa. Kết quả là anh ta không thể ăn thịt người và phải sống sót bằng cách ăn máu động vật trong suốt 300 năm qua. Ở thời hiện đại, khi đã là giáo sư lịch sử, anh đã tâm sự với bác sĩ trị liệu và là đồng nghiệp của mình, rằng anh là một con mông cà già bất lực vì chẳng thể gây sợ hãi được cho ai. Đang ngồi than thở cùng nhau thì anh ma thấy một con bé học sinh mới chuyển đến trường. Nó đi cùng ba và mẹ. Hai thầy giáo ra đón học sinh mới để tư vấn cho cô học trò và ông bác sĩ lỡ mồm gọi tiến sĩ là ma cà rồng, nói xong bèn đổi chủ đề rằng đó chỉ là đang nói về bộ phim Trạng Vạng. Tôi đùa đấy, giáo sư lịch sử của chúng ta dù tóc tai xồm xoàm nhưng là một vĩ nhân đấy. Khi rời văn phòng cố vấn, Therese, nữ sinh mới ôm chầm lấy Fred cậu bạn cũ của mình. Cả bầy con trai trong hội bạn của Fred chào mừng nữ thần mới đến. Đột nhiên, cả bọn thấy kỳ lạ khi ông giáo già cứ ôm khư khư cái dù trông rất dị. Chả lẽ lão muốn có làn da trắng như Ngọc Trinh ư? Tao nghe bác sĩ của trường nói ổng là ma cà rồng. Nữ sinh mới đến bắt đầu nhiều chuyện với đám bạn. Trong khi đang dạy học, giáo sư mờ ám đổ ít máu vào chiếc cốc của mình, lũ học trò cứ ngỡ đó chỉ là món sinh tố dâu tây thơm ngon. Sau đó, khi mặt trời lặn, nữ sinh mới đến để ý thấy giáo sư lịch sử đang bước vào một tòa nhà khác. Ông nhìn thấy Therese và trong lòng xao xuyến như gặp lại người bạn gái Mary mà ông đã yêu cách đây 300 năm. Thoáng bối rối, ngài giáo sư khả kính vấp phải bậc cầu thang ngã chỏng vó. Lũ học trò cảm thấy buồn cười vì ông giáo hiếm khi trông có vẻ ngờ nghệch như vậy. Sau cuộc gặp gỡ kỳ lạ này, ông giáo già tâm sự với ông bạn bác sĩ rằng sinh viên năm nhất có nét giống bạn gái cũ của anh ấy một cách đáng kinh ngạc. Khi học sinh hỏi thầy mình về sự cố vấp ngã, giáo sư nói xạo rằng anh ta bị ong đốt. Đột nhiên, nữ sinh sáng giá bước vào phòng và xin thầy nhập học. Kỳ lạ là cứ thấy nữ sinh này là cái vật nhọn trong mồm giáo sư lại nhô ra. Anh giáo cho cả lớp nghỉ học với lý do củ chuối là về nhà bồng mẹ đi tắm. Anh nhanh chóng giải tán lớp học và vội vã rời khỏi phòng. Khi bước vào phòng tắm, răng nanh của tiến sĩ Gretzky xuất hiện lần đầu tiên sau 3 thế kỷ, khiến ông cười điên cuồng. Một nam sinh đen đủi bước vào và thành mồi ngon cho thầy giáo mông cà già. No nê, thầy tha cái body Samsung của nam sinh ra nghĩa địa. Khi thầy đang ôm đàn ngồi hát thì nữ sinh vào phòng, trả lại cái cốc đầy máu cho thầy. Em đã lau rửa nó sạch sẽ và cũng không ngại giúp thầy những việc khác. Thấy nữ sinh thầy lại nhô cái răng dài ra. Lo sợ bị phát hiện thầy lỡ tay đập gãy cây đàn rồi bảo con bé quay lại vào hôm khác. Đêm đó, mẹ của nữ sinh năm nhất đến mang theo đồ uống cho mọi người. Therese không vui vì cho rằng mẹ không nên coi cô là trẻ con và hối lộ các bạn cùng lớp như vậy. Mẹ của cô bé thì lại than thở với chồng là ước gì bà chưa từng sinh ra cô con gái ngỗ ngược. Therese đến văn phòng của tiến sĩ vào ngày hôm sau và đưa cho ông ấy hồ sơ xin học thêm lớp. Giáo sư đã ký nhưng xếp cô vào lớp buổi sáng, thay thế cho nam sinh xấu số mà ông mới quăng ở nghĩa trang hôm trước. Gái ôm ông giáo đầy bất ngờ tỏ lòng cảm ơn, ông cũng hờ đồng ý. Những ngày hôm sau, nữ sinh bị hớp mất hồn cứ dán mắt vào anh giáo già. Dần dần nhận ra rằng cô đã bị ông ta thu hút. Sau giờ học, giáo viên lãng xẹt lại ôm đàn và hát, nữ sinh đột nhập vào rồi cứ thế tự bóp rồi lột hết. Mỡ dâng miệng mèo cứ thế mời thầy sơi. Ôi một cuộc tình chênh lệch những 300 tuổi, khiếp thật. Từ khi việc mờ ám giữa giáo viên và học trò xảy ra, tin đồn cứ thế lan dần trong bọn học sinh. Từ nam sinh cho đến nữ sinh đều đem chuyện thầy trò nhà nó ra đàm tếu. Tại sao tao luôn thấy cô ta trong phòng ông thầy? Dù họ ở trong phòng tối, nhưng biết đâu đấy họ chỉ đang cùng nhau nghiên cứu một cái gì đó rất là trong sáng cũng nên. Một ngày nọ, khi đang chụp ảnh, nam sinh nặng cân phát hiện giáo sư lịch sử và cô bạn mình cùng lên xe của ông thầy. Fred đau lòng khi thấy người mình thương lên xe cùng giáo sư sử học. Về phía anh giáo thì anh ta thú nhận với bạn mình rằng anh có quan hệ tình cảm với cô gái mới đến. Anh cảm thấy cô gái rất giống với người yêu cũ của anh ta. Tối hôm đó, chàng béo xem lại các bức ảnh của mình và nhận thấy ông giáo gần như vô hình trong bức ảnh. Báo với thằng bạn sự việc lạ lùng nhưng nó không tin, nghĩ là anh béo dùng Photoshop chơi mình. Để minh chứng cho điều mà mình nghi ngờ, béo mang máy ảnh vào lớp lén chụp anh giáo.
Sau khi trải qua khoảng thời gian lãng mạn với giáo sư của mình, cô sinh viên năm nhất đề nghị họ nên đi chơi qua đêm như những người bình thường. Tuy nhiên, người hướng dẫn đã từ chối và giải thích rằng anh ta không phải là người bình thường. Khi nghe điều này, sinh viên năm nhất cảm thấy khó chịu và cố gắng chọc tức giáo sư rằng nó cũng xem ông như trò chơi mà thôi. Đáp lại, ông thầy cũng nói rằng ông cũng như cô làm nữ sinh tức giận. Đột nhiên, ông thầy lẩm bẩm nhắc đến Mary và con bé kia tròn mắt vì hóa ra mẹ nó cũng tên Mary. Giáo sư ngạc nhiên hỏi tên đầy đủ và khi biết được điều này, ông sung sướng đến độ không kiềm chế được lại ngoạm vào cổ con bé kia. Uống gần lít máu mới bình tĩnh lại đưa con bé về nhà mình. Giáo sư chạy ngay đến nhà nữ sinh, mong tìm gặp mẹ nó. Sau vài thăm hỏi vu vơ, giáo sư đã xác định được Mary của ông vẫn còn sống. Chính là mẹ của con bé kia. Ông nhờ ba của Trish giao cho mẹ nó một cái hộp rồi hăm hở huýt sáo bước ra xe. Khi thầy trở lại xe, anh nhảy cẫng lên vì sung sướng khi nhận ra bạn gái cũ vẫn còn sống. Nghe anh thổ lộ niềm vui sướng, bạn già cho rằng có thể Mary không chết mà chỉ bị hôn mê tạm thời. Rồi sau đó cô ấy cũng bị biến thành mông cà già. Khi trở về nhà, giáo viên lịch sử hoảng sợ khi phát hiện ra Trish đã biến mất nên ông phải đi tìm cô ngay lập tức. Trong cơn tuyệt vọng, ông đi đến ký túc xá nhưng không ai biết tin tức gì của nữ sinh. Tối hôm đó, Mary nhận được thư của chồng thông báo rằng có một người đàn ông đã gửi cho cô một chiếc hộp nhỏ. Khi mở nó ra, cô vô tình làm vỡ ly rượu khi phát hiện ra chiếc vòng cổ cũ của mình. Trong khi tìm kiếm cô học trò, con gái bồ cũ, giáo sư thấy một đống body vô hồn và xác nhận cô gái đã hút cạn 29 người. Dù ông giáo khuyên cô nên tiết chế lại và chỉ nên dùng máu động vật nhưng cô đang cơn thèm huyết nên tấn công anh giáo già để tẩu thoát. Tiến sĩ Gretzky quay trở lại nhà Mary vào ngày hôm sau, và khi người phụ nữ nhìn thấy ông, họ quấn lấy nhau khiến anh chồng tuyệt vọng đòi ly hôn. Anh giáo nói với người yêu cũ con bà bị anh bem một phát rồi thành mông cà già. Giờ cô đang đi bem người ở ngoài kia. Anh cũng lỡ đốt cái lò nướng củ khoai với con bé. Anh cầu xin bồ cũ cùng anh đi ngăn chặn Trish tiếp tục hại người. Nghe điều này, Mary muốn lịm cái lòng. Nàng đuổi anh giáo đi. Trong khi đó, Trish đến nhà nữ sinh và cắn mọi người. Nhóm nam sinh lên kế hoạch vạch trần thân phận của ông giáo, họ mở rèm cửa sổ, cho ánh nắng chiếu vào phòng. Vị giáo sư khó chịu nhanh chóng đứng dậy, đánh sinh viên và đóng cửa sổ lại. Anh ta nói rằng mọi người hãy bình tĩnh vì bây giờ có một mối họa lớn hơn cần lo. Có một con ma cà rồng non đang lang thang bên ngoài để tấn công mọi người. Giáo sư nhờ sự giúp đỡ của các học sinh để kết liễu cuộc đời Trish vì cô đã mất kiểm soát. Ban đầu còn do dự, sau đó họ đồng ý tin theo lời ông giáo. Cần phải đâm một chiếc cọc gỗ xuyên qua tim của kẻ hút máu thì mới tiêu diệt được hắn ta. Lúc này nữ sinh đã tập hợp được một biệt đội các em ma cà rồng xinh đẹp. Các chị em nữ sinh của cô ấy đang cầm ô, đang phát tờ rơi kêu gọi mọi người hiến máu nhân đạo. Bên này mọi người gấp rút chuẩn bị cọc gỗ, đèn huỳnh quang, nói lời tạm biệt với gia đình rồi lên đường chiến đấu. Trong khi những kẻ tiêu diệt ma cà rồng đang bận rộn bên trong ngôi nhà của hội huynh đệ, Trish đã kết thúc cuộc đời của một y tá trong xe kéo và lấy được một chiếc hộp chứa các túi máu. Để vào xào huyệt của con gái, Mary giả làm con gái của bà. Khi các chị em nữ sinh cho cô ấy vào, cô ấy đã giúp các học sinh và giáo sư tiêu diệt các nữ ma cà rồng. Sau đó, tất cả cùng đi tìm Trish. Khi đến nhà nữ sinh, Mary cố gắng nói chuyện với con gái mình, cô ấy đang muốn biến mọi người thành ma cà rồng bằng cách uống máu của họ. Nghe vậy, người mẹ tuyệt vọng biết con mình đã hết thuốc chữa. Bà đành phải vì đại nghĩa diệt thân. Khi Mary thương tiếc sự ra đi của con gái mình, mọi người phát hiện ra bác sĩ bạn của ông giáo sư lịch sử cũng đã bị biến thành ma cà rồng. Tóm tắt của Hà đến đây thôi. Cảm ơn các bạn đã xem và ủng hộ cho kênh của Hà. Năn nỉ đó, đăng ký kênh cho mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.